4 nhiệm vụ Việt Nam cần thực hiện ngay sau khi xảy ra động đất cực mạnh ở Nga. Một cơn địa chấn dữ dội mạnh tới 8,8 độ Richter đã xảy ra ngoài khơi bán đảo Kamchatka của Nga, kéo theo những con sóng thần cao tới 5 mét. Mặc dù Việt Nam không bị ảnh hưởng trực tiếp, nhưng vẫn nằm trong khu vực cần theo dõi cẩn trọng. Sáng ngày 30, một trận động đất có cường độ lớn chưa từng thấy ở khu vực viễn đông của Nga đã xảy ra tại vùng biển ngoài khơi Kamchatka, làm phát sinh sóng thần cao từ 3 đến 5 mét. Làn sóng lớn tràn vào đất liền, buộc toàn bộ cư dân thị trấn Severokurinsk sơ tán ngay lập tức. Sóng dữ đã gây ngập lụt nghiêm trọng, làm hư hỏng hệ thống chế biến hải sản và cuốn trôi nhiều tàu thuyền tại cảng địa phương. Theo Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương, dù Việt Nam không nằm trong vùng động đất, nhưng vẫn được đặt vào diện theo dõi vì sóng thần có thể lan xa với độ cao khoảng dưới 0,3 mét, không nguy hiểm nhưng không thể chủ quan. Tiến sĩ Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, nhấn mạnh rằng sự kiện này là lời cảnh tỉnh rõ ràng về nguy cơ thiên tai, đặc biệt trong bối cảnh khí hậu đang biến đổi phức tạp. Việt Nam cần khẩn trương nâng cấp hệ thống cảnh báo và khả năng phản ứng với thảm họa. Sáng 31, Phó giáo sư, tiến sĩ Cao Đình Triều, Viện trưởng Viện ứng dụng địa vật lý, đã đề xuất 4 công việc cấp bách cần triển khai ngay. Một là cần nghiên cứu lại các hiện tượng sóng thần từng xảy ra tại Việt Nam qua tư liệu lịch sử, đặc biệt là những bản ghi liên quan tới các trận bão lớn. Tư liệu này sẽ giúp xác định các dấu hiệu từng có sóng thần trong quá khứ và quy mô của chúng, từ đó hỗ trợ xây dựng mô hình cảnh báo chính xác. Hai là cần lập bản đồ chi tiết các khu vực tiềm ẩn nguy cơ xảy ra động đất dưới đáy Biển Đông, qua đó đánh giá cường độ có thể gây sóng thần để chủ động ứng phó. Ba là cần phát triển mô hình lan truyền sóng có độ chi tiết cao. Địa hình đáy biển nước ta rất phức tạp và dữ liệu hiện tại chưa đủ, dễ gây sai lệch trong các mô phỏng, ảnh hưởng đến công tác dự báo. 4 là hệ thống cảnh báo không chỉ dừng ở mức dự đoán độ cao sóng mà còn cần phải tính được mức độ xâm nhập vào sâu trong đất liền, yếu tố then chốt để giảm thiểu thiệt hại. Ông Triều nhấn mạnh rằng bài học từ Kamchatka chỉ ra rằng Việt Nam cần đầu tư lớn vào mạng lưới cảnh báo sớm, xây dựng cơ sở dữ liệu đáy biển hoàn chỉnh, tổ chức diễn tập phòng chống sóng thần tại các khu vực ven biển và tăng cường truyền thông nâng cao nhận thức cộng đồng. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày càng khốc liệt, việc chủ động phòng ngừa và chuẩn bị trước không còn là lựa chọn, mà là điều kiện sống còn. Vì sao động đất 8,8 độ ở Nga không gây sóng thần nghiêm trọng như dự báo? Trận động đất cực mạnh 8,8 độ Richter tại Kamchatka không gây ra sóng thần lớn trên diện rộng như nhiều người từng lo ngại. Nguyên nhân được xác định đến từ yếu tố địa chất và hình dạng đặc thù của bờ biển khu vực này. Vào ngày 30, cơn địa chấn cực mạnh gần bờ biển phía đông bán đảo Kamchatka đã tạo ra những đợt sóng thần di chuyển tới tận Hawaii và một số vùng duyên hải của lục địa Mỹ. Trận động đất này nằm trong số những cơn mạnh nhất từng được ghi nhận, khiến hàng loạt quốc gia ven Thái Bình Dương ban bố cảnh báo, sơ tán người dân để phòng nguy cơ tàn phá diện rộng. Tại Kamchatka, sóng cao tới 4 mét tấn công vào nhiều thị trấn ven biển, gây thiệt hại lớn. Tuy nhiên, tại những khu vực khác, bao gồm Nhật Bản, nơi gần hiện trường hơn phần lớn vành đai Thái Bình Dương, sóng lại nhỏ hơn dự kiến. Phần lớn cảnh báo sóng thần đã được gỡ bỏ sớm hơn do thiệt hại thấp hơn ước đoán ban đầu. Các nhà khoa học cho biết, năng lượng sóng đã bị tiêu hao đáng kể do hình dáng bờ biển và cấu trúc địa chất dưới đáy đại dương. Trận động đất là kết quả của sự va chạm giữa mảng kiến tạo Thái Bình Dương và mảng Bắc Mỹ, vốn là một quá trình hút chìm với tốc độ trung bình lên tới 75 đến 80 mm một năm, thuộc hàng nhanh nhất trên thế giới. Chuyển động này thường diễn ra bất ngờ với độ dịch chuyển hàng mét, có thể tác động lên khu vực rộng tới 400 km chiều dài và 150 km chiều rộng. Nhưng không phải lúc nào đáy biển cũng nâng lên đủ nhanh và mạnh để gây sóng thần nguy hiểm. Trường hợp này, tâm chấn nằm sâu tới 20,7 km dưới bề mặt, sâu hơn đáng kể so với trận động đất Sumatra 2004 hay Nhật Bản 2011. Sự dịch chuyển không kéo dài tới đáy biển và không đủ đột ngột để tạo ra sóng mạnh trên diện rộng. Nhiều năng lượng đã bị giảm thiểu khi lan rộng ra đại dương, khiến các khu vực xa chỉ ghi nhận sóng nhỏ. Giáo sư Lisa Meno, Đại học Stanton, cho rằng địa hình đáy biển và bờ biển đóng vai trò quan trọng. Các vịnh hẹp hoặc khu vực có độ dốc lớn dễ khuếch đại sóng, trong khi những vùng bờ thoải sẽ giúp làm dịu năng lượng. Liệu hoạt động của mặt trời có liên quan đến trận động đất tại Nga? Một giả thuyết đang gây tranh cãi trong giới khoa học cho rằng sự gia tăng hoạt động của mặt trời có thể là yếu tố kích thích địa chấn tại Kamchatka. Sáng ngày 30, cơn địa chấn mạnh 8,8 độ Richter làm rung chuyển khu vực Biển Đông Kamchatka đã khiến cả vùng viễn đông của Nga rúng động. USGS đánh giá đây nằm trong top 6 trận động đất lớn nhất từng ghi nhận trong thời hiện đại. Tâm chấn chỉ sâu khoảng 17 km dưới vịnh Ava, khu vực sôi động cả về dân cư và giao thương. Các dư chấn vẫn tiếp tục xuất hiện, hàng chục nghìn người dân đã được sơ tán gấp. Cảnh báo sóng thần lan rộng tới cả Hawaii, cho thấy quy mô ảnh hưởng tiềm tàng của sự kiện này.
Bà Zelena Kobeleva, giám đốc chi nhánh Viện địa vật lý Nga, nhận định rằng sự gia tăng bất thường của các hoạt động trên bề mặt mặt trời thời gian qua có thể đã tạo ra tác động đến từ trường trái đất, gián tiếp kích hoạt động đất. Theo bà, các hiện tượng như bão từ, bão mặt trời và biến động tần điện ly đang trở nên phổ biến và có khả năng dẫn đến biến động dưới lớp vỏ trái đất. Cũng theo bà Kobeleva, không có bằng chứng nào cho thấy con người liên quan đến trận động đất này. Khu vực xảy ra động đất không có hoạt động khai khoáng lớn hay các hồ chứa nhân tạo quy mô. Đây là hoạt động hoàn toàn tự nhiên, đúng với đặc điểm của Kamchatka, nơi nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương, nổi tiếng với địa chấn và núi lửa. Thiệt hại tại thời điểm hiện tại chưa được thống kê đầy đủ, nhưng chính phủ Nga đã huy động lực lượng cứu trợ đến hiện trường. Trong khi đó, USGS tiếp tục cập nhật các dữ liệu, đồng thời cảnh báo rằng cường độ có thể được điều chỉnh trong những ngày tới. Giới địa chất học trên thế giới đều đồng tình rằng đây là một trong những hiện tượng địa chấn đặc biệt nhất của thập kỷ. Ít có khả năng tàn phá những khu vực xa. Để đẩy một đợt sóng lớn qua Thái Bình Dương, thực sự cần một nguồn năng lượng khổng lồ và sự kiện này chưa đủ tầm, Brodick nói. Điều tương tự từng xảy ra vào năm 2010 khi một trận động đất cường độ 8,8 độ xảy ra ở Chile, tàn phá gần bờ nhưng tạo ra các đợt sóng thần tương đối yếu ở khoảng cách xa. Theo Lisa Meynell, giáo sư kiến tạo ở Đại học Southampton, độ cao của sóng thần cũng bị ảnh hưởng bởi hình dạng đáy biển gần bờ và vùng đất nơi chúng ập tới. Hình dạng của đường bờ biển rất quan trọng, các vịnh hẹp và bờ biển dốc có thể khuếch đại sóng thần, nén lại khiến chúng tăng thêm sức tàn phá và ngược lại. Mặt trời có thể là thủ phạm gây ra động đất 8,8 độ ở Nga. Chuyên gia cho rằng sự gia tăng hoạt động mặt trời có thể là nguyên nhân dẫn đến trận động đất mạnh 8,8 độ xảy ra ngoài khơi bán đảo Kamchatka, viễn đông của Nga. Trong sáng ngày 30 tháng 7, một trận động đất cực mạnh đã làm xung chuyển vùng biển ngoài khơi bán đảo Kamchatka ở viễn đông Nga với cường độ lên tới 8,8 độ, theo đánh giá sơ bộ từ cơ quan khảo sát địa chất Mỹ. Đây có thể là một trong 6 trận động đất mạnh nhất từng được ghi nhận trong lịch sử hiện đại. Theo Viện địa vật lý Nga, tâm chấn trận động đất nằm ở độ sâu chỉ khoảng 17 km, ngay dưới vịnh Apacha, vùng biển đông dân cư và có nhiều hoạt động cảng biển lớn. Độ đông của trận động đất càng làm gia tăng nguy cơ thiệt hại cho khu vực ven biển, trong khi các đợt dư chấn tiếp tục được ghi nhận tại vùng Kamchatka và các khu vực lân cận. Hàng chục nghìn người dân địa phương đã được sơ tán khẩn cấp. Cảnh báo sóng thần được phát đi từ Nga đến tận Hawaii, khiến cả Thái Bình Dương rung động. Chuyên gia địa chấn học Zelena Kobeleva, giám đốc chi nhánh Paykan thuộc cơ quan địa vật lý thống nhất Viện Hàn lâm khoa học Nga cho rằng hoạt động mặt trời gia tăng gần đây có thể là yếu tố kích hoạt các biến động địa chất mạnh mẽ trên trái đất. Tôi đồng ý với nhiều đồng nghiệp rằng có mối liên hệ rõ ràng giữa các sự gia tăng hoạt động mặt trời và tần suất động đất, bà Kobeleva nói với hãng tin TASS. Mặt trời ảnh hưởng đến từ trường trái đất và quá trình kiến tạo, vốn định hình bề mặt hành tinh. Theo bà, trong thời gian gần đây đã có nhiều báo cáo về bão từ, bão mặt trời và các hiện tượng bất thường trong tần điện ly có thể gây ra các chuỗi phản ứng bên trong lớp vỏ trái đất. Dẫn chứng là không chỉ Kamchatka mà Thổ Nhĩ Kỳ, Myanmar và cả Kazakhstan cũng đang ghi nhận nhiều trận động đất bất thường trong vài năm gần đây. Bác bỏ giả thuyết cho rằng trận động đất có thể là do yếu tố con người gây ra. Bà Kobeleva khẳng định tại Kamchatka không có hoạt động khai thác khoáng sản quy mô lớn như ở Kupas hay Yakutia, cũng không có hồ chứa khổng lồ như ở Pasky hay Ust-Limitsky, vì vậy khó có thể liên hệ vụ động đất lần này với tác động của con người. Đây đơn thuần là hoạt động tự nhiên. Kamchatka vốn là khu vực đặc biệt về địa lý, nằm tại vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi thường xuyên xảy ra các hiện tượng địa chấn và phun trào núi lửa. Khu vực này có thể chịu ảnh hưởng từ động đất kiến tạo, động đất núi lửa và động đất dưới đáy biển cùng lúc. Hiện tại, thống kê thiệt hại ban đầu chưa đầy đủ, nhưng các nhà chức trách Nga đã triển khai các nhóm cứu hộ đến các khu vực bị ảnh hưởng. Các trận dư chấn nhỏ vẫn tiếp diễn và chưa có dấu hiệu chấm dứt. USGS cảnh báo rằng dữ liệu về cường độ trận động đất vẫn chỉ là ước tính ban đầu và có thể được điều chỉnh trong vài ngày tới. Tuy nhiên, giới khoa học toàn cầu đều nhất trí rằng đây là một trong những hiện tượng địa chấn mạnh và bất thường nhất trong thập kỷ qua.